Chào mừng các bạn đến với kênh Bạn Có Biết của mình. Khi nhắc đến từ Hybrid hay sinh vật lai, có người sẽ nghĩ ngay đến Indominus Rex, một trong những sinh vật lai tàn ác nhất mọi thời đại, nổi tiếng vì đã gây ra một sự kiện thảm khốc trên đảo Isla Nubla. Nhưng cũng khi nghe từ Hybrid, một số người lại nghĩ đến sinh vật Sothopus, một quái vật được tạo ra bằng công nghệ di truyền, mang bộ gen nửa cá mập, nửa bạch tuộc, nổi tiếng vì gieo rắc nổi kinh hoàng trên đại dương và cơn thèm khát con người của nó. Cả hai nhân vật đều được biết đến là vừa mạnh mẽ vừa tàn nhẫn. Nhưng một câu hỏi được đặt ra, sinh vật lai nào mạnh hơn? Vậy trận chiến của chúng ta ngày hôm nay sẽ là giữa khủng long lai Indominus Rex và cá mập lai bạch tuộc Sothopus. Nếu các bạn thích những nội dung phân tích sức mạnh và battle, hãy đăng ký kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ những clip thú vị của kênh. Giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào nội dung chính. 1. Indominus Rex. Indominus Rex được lên kế hoạch trở thành điểm tham quan mới nhất được thêm vào công viên nhằm tăng lợi nhuận. Bộ gen của nó chủ yếu bao gồm Tyrannosaurus Rex và Velociraptor, nhưng ngoài ra còn có rất nhiều sinh vật khác góp phần tạo nên nguồn gen, chẳng hạn như Therizinosaurus, Carnotaurus, Giganotosaurus, mực nang, ếch cây và nhiều loài khác. Vì vậy, trước khi mình bắt đầu nói về sức mạnh tấn công hay Attack Potency của Indominus, mình muốn nói trước một điều: Jurassic World là một thương hiệu rất khó để scale sức mạnh vì các chiến tích hay feat, phép tính và tuyên bố trong loạt phim này khá lộn xộn và thiếu nhất quán với nhau. Để thiết lập mức nền cho Indominus Rex, chúng ta cần nói về hai loài khủng long tầm trung đáng chú ý trong loạt phim hay mid-tier, Carnotaurus và Allosaurus. Carnotaurus hay cụ thể là Toro có một chiến tích là sống sót sau một vụ nổ có mức độ tương đương Small Building Level. Allosaurus có hai chiến tích đáng nhắc đến. Thứ nhất là trận chiến giữa Allosaurus và Pachyrhinosaurus. Allosaurus có thể chịu đựng được nhiều cú húc đầu và đòn đánh từ Pachyrhinosaurus. Trong Battle at Big Rock, Allosaurus đã nghiền nát một chiếc xe tải cỡ nhỏ. Ban đầu chiến tích này được tính ở mức Building Level cộng, nhưng sau đó đã được tính lại xuống Small Building Level. Điều này có nghĩa là ít nhất mức sức mạnh nền của Indominus Rex sẽ đạt mức Small Building Level. Giờ thì Indominus Rex có khá nhiều điểm nổi bật có thể dễ dàng đặt nó lên trên những loài khủng long khác như Ankylosaurus, Apatosaurus, Rexy. Indominus có thể dễ dàng hạ gục một con Ankylosaurus hoặc cả một đàn Apatosaurus. Dù những loài này thường bị xem là fodder hay lính quèn trong vũ trụ này, nhưng thực tế vẫn có những tuyên bố cho thấy chúng đủ khả năng đối đầu với Tyrannosaurus Rex, tức là Indominus Rex hoàn toàn vượt trội cả những con T-Rex cơ bản trong vũ trụ này. Trước hết, Indominus có những tuyên bố khẳng định rằng nó to lớn và vượt trội hơn bất kỳ loài khủng long nào từng xuất hiện trước đó. Tuyên bố này khá nhất quán bởi Rexy vốn được gắn mác là kẻ săn mồi mạnh nhất cho đến thời điểm đó. Điều này bao gồm cả Spinosaurus. Tuy nhiên, một Rexy đã suy yếu lại bị Indominus Rex áp đảo đầu trận. Mặc dù Indominus Rex rõ ràng bất lợi về sức mạnh thuần túy so với Rexy, nhưng nó đã tận dụng móng vuốt và cánh tay của mình. Nhờ DNA của Therizinosaurus, Indominus cuối cùng vẫn áp đảo được Rexy. Rõ ràng iRex vẫn mạnh hơn Rexy 2015 về tổng thể. Giờ chúng ta chuyển sang chiến tích quan trọng nhất của Indominus Rex, lao thẳng vào chuồng chim. Đây dễ dàng là chiến tích tốt nhất của Indominus Rex, đặc biệt khi xét đến mức độ nhẹ nhàng mà nó thực hiện. Chuồng chim được cấu tạo từ sợi thủy tinh. Nếu các bạn chưa biết thì vật liệu này thậm chí có độ bền kéo cao hơn cả kim loại. Phép tính ổn định và nhất quán nhất cho thấy chiến tích này rơi vào mức Building Level cộng. Khi xét về sức tấn công đã xong, chúng ta chuyển sang hạng mục tiếp theo, tốc độ. Trước hết, Indominus Rex có tốc độ chạy được xác nhận là 48 km/h ở trong chuồng. Vì vậy, ở mức nền nó có tốc độ mức Superhuman Speed. Nhưng để nói về tốc độ cao hơn, có một loài khủng long bắt buộc phải nhắc đến, đó là Velociraptor, với các tuyên bố xác nhận tốc độ chạy của chúng ngang bằng báo Guepardo, khoảng 96,5 km/h. Indominus Rex thậm chí có thể phản ứng kịp với Velociraptor và các cú vung tay của nó còn nhanh hơn cả tốc độ phản xạ của Raptor. Điều này mang lại cho nó tốc độ phản xạ chiến đấu ở mức Superhuman cộng. Giờ hãy nói thêm một số điểm bổ sung về Indominus, bắt đầu với yếu tố nổi trội nhất của nó, trí thông minh. Indominus Rex chắc chắn là loài khủng long thông minh nhất trong toàn bộ franchise. Những chiến tích thể hiện trí tuệ cao của nó bao gồm
đoán trước nơi thức ăn sẽ xuất hiện và biết nên tấn công khi nào. Cao vào tường, hạ thân nhiệt để đánh lừa máy phát hiện thân nhiệt để lừa con người rằng nó đã trốn ra ngoài. Nhớ vị trí thiết bị theo dõi cài trong cơ thể và sử dụng để bẫy quân đội. Hay dọa bầy khủng long bay để tấn công trực thăng. Không chỉ vậy, nó còn học hỏi cực nhanh trong chiến đấu. Nó biết phải lật ngựa Ankylosaurus để vô hiệu hóa đối thủ. Nó nhận ra rằng cần phải tận dụng móng vuốt để áp đảo Rex. Và thậm chí nó còn biết giao tiếp với Velociraptor, quay chúng chống lại con người. 2. Shortopus. Shortopus là một sinh vật được tạo ra bằng công nghệ di truyền bởi một công ty nghiên cứu tư nhân có tên là Blue Water, với mục đích trở thành vũ khí siêu cấp thử nghiệm cho Hải quân Mỹ. Bằng cách sử dụng DNA của bạch tuộc và cá mập, các nhà khoa học đã có thể điều khiển hành động của nó thông qua một vòng cổ phát xung điện. Đáng tiếc là sinh vật này đã vượt khỏi tầm kiểm soát và bắt đầu tàn phá đại dương. Mở đầu bằng chiến tích đầu tiên của nó, tóm lấy một con cá mập trắng lớn và ăn thịt, cho thấy nó vượt trội hoàn toàn so với cá mập trắng. Điều này đồng nghĩa với việc mức sát thương nền của Shortopus là One Level cộng. Để đảm bảo tính nhất quán, Shortopus cũng có thể xé toạc đầu và ăn thịt con người một cách dễ dàng. Hành động này cũng được tính ở One Level. Tuy nhiên, đáng tiếc là đây gần như là tất cả những gì Shortopus đầu tiên thể hiện được về sức mạnh tấn công. Vì vậy, chúng ta sẽ chuyển sang bộ phim thứ hai. Trong Shortopus vs Terracuda, Shortopus thứ hai thực chất là hậu duệ của Shortopus đời đầu, được phát hiện trong một túi trứng trôi nổi trên biển, sau đó phát triển kích thước khổng lồ chỉ trong vài tháng. Quan trọng hơn, phần phim này còn giới thiệu một sinh vật lai khác, một quái vật lai giữa cá nhồng và thằn lằn bay, có tên là Terracuda, được tạo ra với mục đích quân sự. Tương tự như Shortopus đầu tiên, sinh vật này cũng có một con chip vi mạch trong cơ thể, cho phép kiểm soát hành vi của nó. Terracuda được thả ra và được lệnh gieo rắc nổi kinh hoàng tại các khu vực đông dân cư. Terracuda cực kỳ quan trọng đối với việc scale sức mạnh của Shortopus, bởi vì đây là nơi phần lớn các mốc scale lên sức tấn công và độ bền được thiết lập. Terracuda và Shortopus rõ ràng là ngang hàng khi chúng liên tục giao chiến với nhau. Vì vậy, bất kỳ chiến tích nào của Terracuda cũng đều có thể scale ngược lại cho Shortopus. Giờ hãy nói về chiến tích đầu tiên của Terracuda. Nó lao thẳng cơ thể vào một chiếc xe và làm chiếc xe phát nổ, xếp vào mức tấn công Small Building Level. Và điều này hoàn toàn phù hợp với chiến tích tiếp theo của Terracuda. Ở chiến tích đó, Terracuda bị ném thẳng vào một ngọn hải đăng. Trong lúc bị ném, Terracuda khiến ngọn hải đăng gãy làm đôi, nhưng bản thân nó vẫn hoàn toàn không hề hấn gì. Chiến tích này có hai phép tính khác nhau, một đưa nó vào Small Building Level và một đưa nó lên Building Level cộng. Chỉ riêng điều này thôi cũng đã cho thấy Shortopus đời thứ hai rõ ràng vượt trội hơn con mẹ. Shortopus đã sống sau một vụ nổ bom. Đây là một loại vũ khí được chế tạo riêng để tiêu diệt Terracuda. Trong những giây cuối trước khi bom phát nổ, Shortopus và Terracuda vẫn đang giao chiến. Và khi bom nổ thì cả hai đều ở ngay tâm vụ nổ. Kết quả là Terracuda bị thổi tung thành nhiều mảnh, trong khi Shortopus hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Tuy nhiên điều này xảy ra bởi vì con chip của Terracuda bị quá tải nên mới phát nổ. Quả bom này có mức năng lượng được tính toán vào khoảng 8,38 tấn TNT, tức Large Building Level cộng. Tuy nhiên vì Shortopus tăng chọn quả bom, nên điều này cho thấy độ bền của Shortopus phải cao hơn gấp 10 lần sức tấn công của quả bom. Bởi trong Power Scaling, một one shot gap thường được xem là chênh lệch 10 lần sức mạnh. Quả bom này có mức năng lượng được tính toán vào khoảng 8,38 tấn TNT. Giờ lấy 8,38 và nhân thêm 10 vì Shortopus hoàn toàn nguyên vẹn trước quả bom. Chúng ta có mốc độ bền cuối cùng của Shortopus là 83,8 tấn TNT, tương đương mức 2N của Larger Building Level. Tiếp theo là tốc độ. Ở mức nền, Shortopus có thể đuổi kịp và bắt được một con cá mập trắng lớn. Cá mập trắng có tốc độ bơi khoảng 50 km/h, tương đương Superhuman Speed. Trong phần phim thứ ba, Shortopus có thể di chuyển được nửa chiều dài sân bóng chày chỉ trong 3 giây. Tốc độ này được tính toán vào khoảng 31 m/giây hay 111,6 km/h, tức Superhuman cộng. Ở các mốc cao hơn, Shortopus đời đầu còn có thể đuổi kịp một chiếc tàu cao tốc. Tàu cao tốc có tốc độ trung bình từ 111 đến 185 km/h. Điều này đưa Shortopus vào Subsonic Speed. Và ở mức cao nhất, Terracuda có tốc độ bay được xác nhận là 290 đến 322 km/h.
trong khi Shocktopus có thể chặn đường bay của Terracuda mà ném nó đi, đồng nghĩa với việc Shocktopus sở hữu Subsonic cộng trong combat và phản ứng. Giờ hãy nói thêm một số điểm bổ sung về Shocktopus. Tương tự như Indominus Rex, Shocktopus cũng cực kỳ thông minh, với những tuyên bố cho rằng nó thậm chí còn thông minh hơn cả cá heo. Những chiến tích về trí tuệ của nó bao gồm nó có thể ghép đúng thẻ chữ với đồ vật tương ứng, một khả năng mà ngay cả linh trưởng cũng không làm được. Đánh lạc hướng người phụ nữ để tấn công phía sau, cười khi đã xé toạc nạn nhân và thích thú khi tát nạn nhân liên tục. Có thể dùng xúc tu để xỉa răng, gãi đầu khi bối rối, bắt tay với người khác. Thậm chí là tạo tài khoản Twitter cho riêng mình và dùng nó để follow và kết bạn với người khác. Shocktopus là sinh vật lưỡng cư, được thể hiện rõ khi nó có thể đi bộ, bò và chạy trên cạn trong thời gian dài mà không cần nước. Ngoài ra, nó còn có lớp giáp được gia cố cực kỳ chắc chắn, có thể chịu được các vết cào và vết cắn từ Terracuda, cũng như chịu được các cú đấm, cào và cắn từ Werewolf trong phần 3. Thêm vào đó, Shocktopus còn có bản chất lưỡng cư và hệ vũ khí tự nhiên cực kỳ ấn tượng. 3. Phân tích trận chiến. Vậy thì giữa Indominus Rex và Shocktopus, con nào sẽ chiến thắng? Địa hình chiến đấu sẽ là ở trên bờ vì cả hai đều chiến đấu tốt ở môi trường này. Nếu Indominus Rex đối đầu với Shocktopus ở phần 1, nó sẽ có lợi thế đáng kể về kích thước, sức mạnh, độ bền và sức tấn công tổng thể. Shocktopus ở phần 1 chỉ ở mức One Level cộng mà thôi. Tốc độ của nó rất nhanh, đặc biệt là khi ở dưới nước. Tuy nhiên khi đã lên bờ rồi thì chênh lệch sẽ không còn quá lớn. Nó thiếu sức tấn công và độ bền đủ tốt để đối đầu với Ares đạt mức Building Level cộng. Vậy nên nếu chiến đấu với Shocktopus phần đầu thì Ares sẽ thắng với độ khó Mid-Diff. Nếu như Shocktopus phần 1 có mức scale ở cùng cấp độ thì nó sẽ thắng với độ khó Extreme Diff. Tuy nhiên, Shocktopus ở phần 2 thì lại là chuyện hoàn toàn khác. Shocktopus có lợi thế rõ ràng về sức tấn công, tốc độ và trí thông minh, đồng thời còn sở hữu sức mạnh thể chất vượt trội. Khi nó có thể quật, kéo lê và ném một sinh vật như Terracuda đi rất xa một cách dễ dàng. Chưa kể việc có rất nhiều xúc tu và bộ hàm mạnh mẽ, càng khiến khả năng gây sát thương của nó nguy hiểm gấp bội. Trận đấu này gần như không phụ thuộc vào địa hình, kể cả trên cạn hay trong vùng nước nông, bởi Shocktopus đều vượt trội về tốc độ trong cả hai môi trường. Shocktopus có độ bền scale tới 83,8 tấn TNT, trong khi Indominus Rex có sức tấn công cao lắm cũng chỉ khoảng 0,5 tấn TNT, tức chênh lệch 167 lần. Vậy nên Ares rất khó gây tổn thương cho đối thủ, trong khi Shocktopus có thể làm điều ngược lại rất dễ dàng với sức tấn công đạt mức Lord Building Level cộng. Thậm chí ngay cả trí tuệ của Shocktopus cũng vượt trội hoàn toàn so với Indominus Rex. Người chiến thắng của kèo đấu này sẽ là Shocktopus với độ khó No Diff.